Anh đã xây đắm trong nơi đâu và muốn tỏ ra là ngầu, không muốn em rơi xuống sâu. Anh cùng em vào ngủ đêm thâu, chỉ còn em với em mình ghen. Anh đẹp tự nhiên nên không cần khen, mà em ơi cho anh làm quen. Nếu không học gen thì ta vài vài làm phè. Nhà phố còn làm to, em cứ để anh lo. Em thích gì anh cho. Nhiều gì không muốn có let me catch your vibe. Let's just take our time, just relax your mind. Theo người Trung Quốc ơi, Trung Quốc. Theo người Trung Quốc ơi, Trung Quốc. Sao cái bo này nhìn nó quen quen vậy ta? Mẹ ơi! Ở đâu mẹ đi làm rồi mẹ? 우리 둘 만나고 헤어지는 모든 일들이 좀 어린애들 놀이 같아. 슬픈 동화 속에 두근타고 먼 하루는 요즘들의 슬픈 이야기처럼. 그러나 우리들 알지도 못하고 울지만 사랑의 아름다운 것처럼. 고운들도 숨기고 밤하늘 올라서 궁전으로 갈 수도 있어. 난 오직 그대 사랑하는 마음에 바보 같은 꿈 꾸며 이룰 수 없는 조금의 나라로 길을 잃고 헤매고 있어. 그러나 우리들은 알지도 못하고 울지. 내가 동요 불러줄게. 땡땡 여름 오후. 형 소스 있어? 꾸러기를 맑고 맑은 냇가에서
물장구를 치네. 송사리 잡으러 얼른 다가서니 꼬리를 살랑 흔들며 얼른 달아나네. 햇빛 쨍쨍 여름 오후 장난. I'm starting to feel some sort of way. You give me goosebumps every day. And when you look at me and smile, I wanna say I think you're okay. Your stupid face makes me insane. My heart feels like it's trapped in cellophane. And every time I try to unwrap the pain, I feel so ashamed. Oh, but you don't know how I feel. It's like every day I'm running uphill. 它只是经过一个世界，没有停留，只偶尔听说谁说关于它你又会触动，但没有低落闪动，开着的花等你经过。你给的问候温柔，所有都被一一带过。他曾说的话有没有兑现？他现在又站在谁的对面？뽀뽀 해주세요 볼 말고 입술이요
번만 뽀뽀해주세요. 지금 남았어요. 한 번 더 뽀뽀해주세요. 한 번은 아쉬워요. Có vẻ như mọi người rất thích mình ăn bóc đồ này qua bàn học nên mình sẽ làm nhiều một chút nha. Không biết tình hình chỗ mọi người thế nào, còn chỗ mình nếu dịch ổn thì 16 tháng 8 sẽ được đi tập trung trở lại. Mình thích cái shop này ghê vì đóng gói hàng rất là xinh ý. Sản phẩm này đang có một lượt bán và người đấy là mình đấy mọi người ạ. Hôm nay thì mình có một em giỏi đựng đồ mà mấy bạn hay để qua bàn học chắc là không xa lạ gì đâu. Em này thì có 5 màu rất là xinh và mình đã quyết định chọn màu hồng. Mình cứ nghĩ là phải lắp ráp cổng cành cơ nhưng không mọi người ạ. Chỉ cần ghép 4 góc của cái giỏ là xong rồi. Em này thì khá là gọn và đựng được rất nhiều đồ ấy. Mình thì chỉ đang minh họa thôi, còn mọi người để gì cũng được nhá. Bạn nào muốn góc bàn học xinh và gọn gàng hơn thì có thể tham khảo em này nha. Còn giờ thì bye bye mọi người.